mà bên phía của Flash vẫn có được những chiến thắng rất hủy diệt. Đến thời điểm hiện tại, sau 2 trận thi đấu, sau 2 ngày thi đấu, họ mới chỉ thua 1 trận đấu mà thôi trong tổng cộng khoảng 7 trận đấu mà họ phải đối đầu với những đội tuyển khác. Và rõ ràng đến thời điểm hiện tại thì ADC vẫn còn cho mình rất nhiều tướng. Ở trong trận thi đấu này, anh ta lựa chọn cho mình Cricknack, một vị tướng cũng đã từng làm nên tên tuổi của ADC khi ở trong một trận chung kết trước Swing Phantom của đấu trường danh vọng. Thông thường thì với việc Xuân Bách chơi ở khu vực đường giữa với Elsu, đối thủ của anh ta sẽ gặp rất nhiều khó khăn, nhưng đây là một tình huống tấn công đến từ Khiên. ADC đang cắt bóng và chiến công đầu dành cho Mocha ZD Esports. Họ vẫn chưa muốn dừng lại ở đó khi mà Ara, Khiên cùng với Oppa vẫn đang tiến lên. Vừa rồi thì Eli có một tình huống vùng vẫy ở giữa rất nhiều những thành viên bên phía Mocha ZD Esports, nhưng ở đây thì Boy đang liên tục dồn sát thương. Điểm chiến công thứ 2 mà Mocha ZD Esports có được đã dành cho bên phía của ZD Esports. Vừa rồi là một combo có thể nói là hoàn hảo đến từ Akashi, và đây là tình huống combo của bên phía Mocha ZD, và họ đã cướp được combo nhưng Oppa đã phải nằm lại. Oppa nằm lại nhưng Akashi đang có bùa xanh, người đồng đội của Oppa cũng nằm lại. Nhưng khi mà Ara tới thì anh ta đã hạ gục được đi người đi rừng của bên phía Team Flash, đó là ADC. Akashi vẫn đang rất tự tin để tiến lên bởi vì PSman đang ở rất gần đây. Đã không có để cho mình những mạng hạ gục để có thể giãn cách được về mặt lượng tiền so với đối phương. Và đây là Eli đang bị quật rất mạnh mẽ đến từ PSman, nhưng PSman tốc tiến qua bên kia bên từ, nhưng anh ta không né nổi lượng sát thương đến từ ADC. PSman tưởng rằng đó là một cuộc đấu tay đôi nhưng anh ta đã nhầm. PSman nằm lại nhưng ở khu vực đường dưới này thì Đạt Còi cũng vậy. Đây là một tình huống mà Khiên băng lên muốn đòi lại con bùa xanh dưới chân của ADC sau một pha cướp bóc, nhưng có lẽ là Eli sẽ chết tay, nhưng Eli sử dụng nguyên xích hồi lại rất nhiều máu. ADC đang PK cùng Ara có liềm đoạt mệnh và ADC là người phải nằm lại. Eli đã ở đây rất lâu rồi nhưng anh ta quá cô đơn. Khi mà ADC cũng nằm thì Eli rõ ràng là cũng không thể khác được. Đây là 1-1-6. Trên phía đường trên thì có vẻ như đã có sát thương đến từ PSman, nhưng PSman không thể thắng được ADC. Khiên cũng tới nhưng ADC cũng đang rất mạnh và phải thêm cả Akashi nữa, và thậm chí là Ara thì mới hạ gục được đi ADC. Eli tràn lên, Đạt Còi cũng đang hậu thuẫn cho người đồng đội của mình ở phía sau. Trong khi đó lần này tới lượt Oppa kẹt lại giữa các thành viên bên phía Team Fast, băng lên với bao phi tiêu đến từ Ara. Ara vẫn chơi cực kỳ tự tin và có thêm được một điểm hạ gục nữa, nhưng Ara bị bắn gục mất rồi. Oppa cùng Akashi vẫn đang gây ra rất nhiều sát thương. Boy đang che, còn Xuân Bách đang cố gắng gây sát thương. Xuân Bách vừa shut down được Ara và anh ấy đang cố gắng làm điều này với cả hai thành viên còn lại của Mocha ZD Esports, nhưng Akashi đang đánh rất hay. Cuối cùng thì Xuân Bách và Boy mới là những người xuất sắc hơn. Một tình huống quét sơ dành cho bên phía của Team Flash. Khiên thua 2 cấp độ nhưng Khiên tự tin băng lên bởi vì có Ara đằng sau. Nhưng ADC đã chứng tỏ khả năng tuyệt vời của mình với một tình huống highlight, một double kill. Và đó là Cricknack trong tay của ADC, một quyết định rất mạo hiểm nhưng đã có một thành công lớn đến từ ADC ở khu vực đó, và khiến cho hai chủ lực của bên phía Mocha ZD Esports phải nằm lại, và đây là PSman cũng phải nằm lại. Cả Eli và cả PSman đã cò quay rất lâu nhưng lại một lần nữa chiến thắng đang thuộc về Team Flash, thuộc vào cả đối thủ của họ nữa. Là bay màu quá tuyệt vời đến từ ADC. Và đó là chú bọ Cricknack mang tên ADC, và tiếp tục là Ara phải nằm lại. Đây là 4-5. 4-5 và lại một lần nữa thì Eli đang càn lên vô cùng mạnh mẽ. Ở khu vực đường dưới Mocha ZD Esports phòng ngự được nhưng ở đường giữa thì không. Đường lính siêu cấp đầu tiên dành cho bên phía của Team Fast và họ vẫn đang tràn lên. Xuân Bách vẫn bắn và anh ấy bắn vẫn rất hay. 4 người của Mocha ZD Esports liệu có phòng ngự được thành công tên này hay không đây? Họ làm được, họ đã dọn dẹp lính thành công và sẽ khiến cho bước tiến của Team Fast tạm thời chậm lại. Nhưng lại thêm một đợt lính đẩy lên nữa. Cùng với đó là con rồng tiên phong. Lại là một lần nữa Đạt Còi tràn vào. ADC đang đánh nhà. ADC hạ gục PSman, ADC hạ gục Akashi và ADC hạ gục toàn bộ các thành viên của Mocha ZD Esports. Chiến thắng dành cho ZD Esports, xin lỗi quý vị và các bạn, dành cho Team Fast ở trong ván thi đấu đầu tiên này. Vị tướng đi kè bảo vệ cho mình mà anh ta cần đó là một dàn chắn đủ mạnh để anh ta có thể tung tăng đi thông qua những bụi rậm để có thể kiểm soát bản đồ, và đó là lý do tại sao mà trong trận thi đấu này thì có lẽ là ADC sẽ làm việc được rất tốt ở trong trận thi đấu này. Hoàn toàn đồng ý với những gì mà bình luận viên Thanh Tùng vừa chia sẻ. Còn đúng là như vậy và đã phải có sự di chuyển xuống của PSman để hỗ trợ cho những người đồng đội của mình trong pha giao tranh này, nhưng Eli cũng rất nhanh bởi vì anh ấy là Superman. ADC đang có trong những cây bụi và khi ở trong bụi thì Lindis rất mạnh mẽ nhưng càn lên tuyệt vời đến từ PSman, và lại một lần nữa chiến công đầu dành cho Mocha ZD Esports. Rất triệt để trong việc tấn công vào vị trí của Ara, và cái trụ đầu tiên của khu vực đường dưới này cũng bị lấy đi, nhưng lại một lần nữa thì Khiên muốn băng vào ADC. ADC đang bị kẹt lại trong vô ảnh vực
Trời lời đất, liệu ADC có phải nằm xuống trong tình huống này hay không? Có luôn. Đó là Akashi Boy cùng thất máu và Eli cũng vậy. Nhưng Đạt Còi xuống giải cứu cho những người đồng đội của mình. Anh ấy băng vào nhưng Khiên được hồi lại một lượng máu thấp. Piesman đã hạ gục được Boy. Đạt Còi hạ gục được một người, vẫn đang càn lên, đó là Đạt Còi. Akashi cùng Oppa đang đánh nhấp nhả để có thể lấy được nhiều lợi thế nhất. Họ sẽ là những người di chuyển sau Ara, gặp rất nhiều nguy hiểm. Khiên băng ra và Khiên có khả năng phải nằm lại bởi vì Eli cùng Poi đã đợi sẵn ở đây rồi. Khiên là người nằm lại nhưng ADC cũng đã nằm. Eli cùng Poi khá thất máu. Lóc chơi ở đất không chính xác. Eli cố gắng hạ gục Akashi nhưng vẫn chưa được. Eli có bùa xanh nhưng Oppa đang tỏ ra vô cùng khó chịu. Ở đây đang là Đạt Còi chặn đầu và Eli có thể là sẽ không về được trong pha này. Nhưng Eli vẫn đang câu được rất nhiều thời gian, đó là đoạt mệnh xích đến từ Piesman. Và đây là Đạt Còi cũng không thể hạ gục được đối phương đó. Một pha thi đấu rất tay của Akashi. Đây là Piesman, anh ta sẽ phải cân đôi trong tình huống này. Một lần nữa thì Piesman đang lên hơi cao so với quy định. Khi mà Đạt Còi gọi thêm Xuân Bách và thêm cả Poi thì Piesman sẽ rất khó sống trong tình huống này. Anh ấy vẫn đang cố gắng quẩy những lần huyết dịch giúp cho Piesman máu. Piesman hạ gục Đạt Còi. Vẫn đang là Piesman, Akashi tới. Và đây sẽ là bộ trốn của hai thành viên bên phía Team Flash. Double kill dành cho Piesman. Lòng trời lở đất không chính xác dành cho Oppa. Nhưng đó là pha thi đấu điên rồ đến từ nhạc trưởng bên phía Mocha ZD Esports. Nhưng ADC đang tiến lên đây, anh ấy đang có mặt ở trong bụi. Khiên băng ra ảo ảnh chạm nhưng chưa cấu được máu. Piesman đang đè vào vị trí của ADC để cho những người đồng đội của mình có thời gian để kết liễu đi con tà thần Seiya này. Eli đã chấm dứt được Akashi, đã coi vào và tà thần Seiya thuộc về bên phía Mocha ZD Esports. Nhưng Team Flash đang tiến lên, ADC đang băng lên bắn rất nhiều. Khiên đã phải nằm lại rồi. Oppa cũng bị kẹt ở đây. Ara đang có điểm tựa là một cái trụ thấp máu và anh ấy sẽ phải lùi về cùng với con rồng tiên phong nằm ở trong người. Boy và ADC vẫn đang làm những điều mà họ đã làm kể từ đầu ván đấu đến giờ, đó là khiến cho Khiên không có dừng để mà chơi. Ảo ảnh chạm tới từ Khiên nhưng bị đẩy về bởi Boy và ADC hạ gục Akashi. Piesman tiến vào giữa bốn thành viên bên phía của Team Flash. Anh ấy đang quẩy nhưng không có đồng đội ở phía sau bởi vì Ara cùng với Oppa sẽ bật phòng ngự khi mà ADC có được một tốc độ di chuyển quá cao. Đây là Piesman tiếp tục cân bà và có lẽ thời điểm hiện tại thì Flash sẽ hơi ngại và không chơi với anh chàng này. Eli bị hạ gục bởi Piesman. Đó là một tình huống tuyệt vời đến từ Piesman. Tốc biến lên chơi và Boy là double kill. Piesman một mình. Piesman đang giữ lại ván thi đấu này dành cho Mocha ZD Esports. Có lẽ là anh ấy ước rằng tốc độ của ADC không nhanh đến như vậy. Tấn công vào Đạt Còi ở khu vực đường giữa đang là quyết định của Piesman. Ara cùng với Oppa, pháo đại không chính xác. Long trời lở đất cũng vậy và Đạt Còi vẫn không về được. Và đó là nhát bắn cuối cùng đến từ Ara và đây là Khiên băng vào. Khiên muốn hạ của ADC nhưng Khiên đã mất hết chiều rồi. Piesman bị chấm dứt mất rồi và Mocha ZD Esports nên lùi về đi bởi vì ADC đang rất khỏe. ADC bắn những viên cuối cùng và Oppa bị hạ gục. Ara đang bị truy đuổi bởi Eli và Xuân Bách. Trong khi đó thì Akashi đã phải sử dụng cho mình cả chiếc cuối 10 sao băng. Đường giữa đang được đẩy vào đến từ Flash. Vẫn là ép lính lên ở cả ba đường. Xuân Bách đã hạ gục được Akashi. Và đợt tấn công này của Team Flash vẫn chưa dừng lại. Giống tiên phong vẫn đang nhổ liên tục vào cái trụ ở khu vực đường dưới. Và Khiên lại một lần nữa băng ra và vẫn chỉ có thể sử dụng cho mình vô ảnh vực mà thôi. Đường lính siêu cấp đầu tiên đã có dành cho Team Flash. Sau đó thì sẽ là gì đây khi mà Đạt Còi đang băng thẳng vào. Đạt Còi đã mất đi nửa cây máu. Ở phía sau là Boy, là ADC và là Xuân Bách. Oppa tiến ra, Piesman tiến ra nhưng Piesman đã mất đi giáp bộ mệnh. Tỉnh lại thì Piesman mất đi tốc biến, trở về nhà cùng hai người đồng đội của mình. Còn hết lính và Team Flash sẽ phải chờ đợi thêm một vài giây nữa. Nhưng sẽ có 3 đường lính siêu cấp dành cho Team Flash sau tình huống vừa qua và họ sẽ có được cho mình sân bay của Mocha ZD Esports. Long trời lở đất lần này đã hất tung được ADC nhưng thật khó để có lượng sát thương dồn vào. Piesman vẫn đang cố gắng quẩy. Thời điểm này thì anh ấy không còn khỏe như vậy nữa. Nhưng lại một lần nữa là Piesman. Piesman đang hóa điên ở trong ván thi đấu này. Akashi và những người đồng đội của mình đã hết chiêu thức rồi nhưng họ hoàn thành được ý đồ. Khiên băng vào đây. Khiên có cho mình quyền năng hắc ám nhưng Khiên đã mất rồi. Và Mocha ZD Esports chỉ còn lại 4 người với một Ara đang rất thất máu và bị Eli truy đuổi. Mất đi ra bộ mệnh, đó là Ara. Akashi bị kẹt lại cùng Oppa và không còn Akashi trong pha phòng ngự này nữa. Long trời lở đất trúng rất nhiều người. Nhưng để rồi làm gì khi mà Mocha ZD Esports đã để thua ván thi đấu thứ 2 này rồi. Và đó là lính đã lấy đi cho mình trận thi đấu thứ 2 dành cho tập thể của Team Flash. Với Richter thì nó sẽ rất dễ nằm trong tay của Eli, Đạt Eli. Và những con bài còn lại thì đương nhiên rồi, Boy với trợ thủ Lumbua, đường giữa với Xuân Bách Dulen và cuối cùng là là Nacros ở trong tay của ADC. Như vậy là cả hai đội hình ở trong ván thi đấu này của cả hai đội thì đều không sử dụng bất cứ một vị xạ thủ nào cả. Đang có một chút bất ngờ đến từ đội hình của Mocha ZD Esports. Động thái này của Akashi là rất tốt khi mà Xuân Bách cũng cướp đi con khỉ ở bên phía Khiên.
Nhưng Akashi đang gặp nguy hiểm trong tình huống này. Anh ta có những người đồng đội hậu thuẫn. Akashi cố gắng thoát về, IDC không cho anh ta làm được điều đó, nhưng Khiên mới là người có được chiến công đầu. Bây giờ thì Mocha ZD Esports vẫn đang muốn đánh. Xuân Bách sẽ là người thứ 2 phải nằm lại trong pha này của bên phía Team Flash. IDC vẫn là lướt như thường lệ và anh ta thoát đi. Khiên ở đây thất máu. IDC quay trở lại nhưng Khiên có du hành thứ nguyên, và với việc có được du hành thứ nguyên thì Khiên đã an toàn rồi. Thì không biết có kịp không đây. Akashi đang băng vào long trời lở đất của Poi là không chính xác và sông. Nó thuộc về PSman và Mocha ZD. Eli đang băng vào, có cả vùng diệt quỷ. Oppa đặt ra địa giam nhưng nó không chính xác. PSman vẫn tiến lên, Khiên vẫn ở phía sau và Poi khó thoát trong tình huống này. Điểm hạng mục thứ 3 mà bên phía Mocha ZD Esports có được ở trong ván thi đấu này. Trong khi đó thì ở bên phía phần rừng của bên phía Flash thì Ara đang rất tự tin để có thể cướp đi cho mình con bùa đỏ của bên phía đối phương. PSman đang cố gắng đánh tay đôi cùng với Eli. Khá chính xác, đó là quyết định xử lý của PSman khi mà Eli đang là người thất bại. Và điểm hạng mục ultimate đến từ Khiên, sau đó là một khối lập phương thứ nguyên khiến Ara thì sao? Về. Ara có thân thể thép, đang cân 2 ở trong sát vực của Đạt Còi và chờ đợi Oppa lên. Ara đã hết thân thể thép rồi nhưng ADC và Đạt Còi cũng không còn có khả năng đứng lại đây nữa. Còn cửa để đối đầu với Flash nữa, và họ đang làm hết sức mình để có thể chiến thắng được. Đây là Xuân Bách đang bị giữ lại trong tình huống này. Xuân Bách đã bị hạ gục và người có điểm hạ gục là Oppa. Khi đó thì bên phía bên kia Omen của Đạt Còi cũng là người có lượng tiền nhiều nhất của bên phía Flash, nhưng anh ta đang gặp phải rất nhiều khó khăn với Ara. Ara còn thân thể thép và đó là lý do mà Đạt Còi phải công chạy trong tình huống vừa rồi. Ở đây thì Eli lại một lần nữa solo PSman, nhưng lần này có vẻ như Eli sẽ là người chiến thắng, chính xác là như vậy. Tấn công ở khu vực đường giữa, đó là quyết định của Mocha ZD Esports ở trên. Thì Ara solo kill được Đạt Còi, mặc dù là Đạt Còi đã sử dụng sát vực để nhốt Ara lại rất tốt, nhưng ở trận trận đấu này thì họ đã bị sâu bôn khá nhanh. Và ADC cùng những người đồng đội của mình muốn đánh băng thẳng vào Khiên. Khiên sẽ bị nắm không, Khiên quát đi với ma trận thứ nguyên rất thông minh. ADC cũng đang thất máu và lùi về. Ara cố gắng dí, chịu rất nhiều sát thương đến từ trung PSman, hạ gục Voi. Chậm hơn rồi. Chúng ta sẽ cùng chờ xem pha ép trụ này bởi con rồng tiên phong đã thả ra. Team Flash sẽ đánh, bởi vì không bây giờ thì sẽ chẳng bao giờ cả, và Khiên bị shut down rồi. Xuân Bách cũng thất máu, nhưng các thành viên còn lại của Mocha ZD Esports cũng đang quẩy rất kiệt. Akashi tới đẩy được 2 người. Đạt Còi sẽ phải nằm lại trong tình huống này và có thể là Poi cũng vậy. Poi đang cố gắng sát về, ADC đang muốn hạ gục PSman. ADC không làm được điều đó. Như vậy là đúng là bên phía của Team Flash sẽ bắt vào, và người bắt vào đó là Khiên, nhưng họ chỉ làm được như vậy mà thôi. Và với sự hồi phục đến từ Ara và những người đồng đội thì anh ta cùng với những người đồng đội của mình đang tiến lên. Đây là mục tiêu tiếp theo và đó là cái chung cùng với mạng cùng đến từ Eli. Có thêm 3 Eli nữa thì cũng không thể giải quyết được con lính cùng với con rồng tiên phong đang đẩy vào, bởi vì 4 thành viên bên phía Mocha ZD Esports là quá khỏe. Xuân Bách nằm xuống và ADC sẽ phải nhận trận thua đầu tiên của mình với Nacros ở trong mùa giải năm nay. Và trận thi đấu chung kết tổng của chúng ta sẽ quay trở lại với màn hủy diệt vừa rồi của Mocha ZD Esports, và đó là chiến thắng của họ để khiến cho trận thi đấu chung kết của chúng ta trở nên hấp dẫn hơn. Và đó là một sự tự tin đến từ đội tuyển của PSman, đến từ PSman và những người đồng đội của mình. Đạt Còi có một sự khiêm tốn hơn, anh ta cho rằng mình chỉ có 50% cơ hội đi tiếp, còn 50% dành cho 3 đội tuyển còn lại. Và đến thời điểm hiện tại đúng là hai đội tuyển này đều đã có mặt ở trong trận chung kết, nhưng có vẻ như những gì mà Đạt Còi nói đang gần hơn, bởi vì rõ ràng là Flash vẫn đang có cho mình lợi thế ở trong trận chung kết này. Hai sự lựa chọn cuối cùng của bên phía Team Flash đó là Ibanez và cuối cùng là Slim dành cho ADC, vẫn là một con bài rất mạnh dành cho ADC. Slim là một con bài mà chỉ có ADC sử dụng tại đấu trường danh vọng mùa đông năm 2019 cho đến khi lượt đi khép lại. Thật ra thì có Merslide, nhưng chỉ có ADC. Có mùng 5 tháng 7 ADC sử dụng là thành công nhất. Mùng 5 tháng 7 có một ván đấu rất thành công cho đến thời điểm mà anh ta giơ thân mình ra và trúng được cho mình 2 cú xoáng đến từ Illumia của Akashi. Akashi thêm một lần nữa trúng giáo móc. Akashi vẫn đang thoát về được nhưng Đạt Còi không cho anh ta làm điều đó. Xuân Bách là người có điểm chiến công đầu, đang đánh rất dữ dội, đó là 5 thành viên bên phía của Team Flash. Ara có một góc bắn tốt nhưng anh ta không thể xả ra được một lượng sát thương lớn. Oppa mất đi cho mình chiếc cuối và tỉnh lại cũng là nằm luôn. Xuân Bách có được 2 điểm hạ gục liên tiếp, không chỉ một mà thậm chí 2 cái trụ ở khu vực đường giữa. Lần này thì họ chỉ lấy được 1, nhưng đây là khoảng thời điểm rất sớm, mới chỉ khoảng ở phút thứ 6 và Ara đang gặp nguy hiểm. ADC đã bật lên chiều cuối và với ma tính thì anh ta sẽ hồi chiêu rất nhanh. Khiên thấp máu quá, Khiên mất đi phù hiệu tử thần và cũng không sống nổi. Sứ mệnh cứu thế đến từ PSman nhưng cũng không cứu được người đồng đội của mình. Cũng là bạn của anh ta mang tên Eli. Một nguồn hy vọng duy nhất của người Mocha ZD Esports đó là lượng tiền đang cũng khá ổn đến từ vị trí của Ara, nhưng nếu như vẫn tiếp tục không giữ được những cái trụ thì đội hình của Mocha ZD Esports cũng không có cơ sở để đánh về sau. Đặc biệt là PSman đang rất yếu và Khiên cũng đang rất yếu, họ liên tục bị khai thác và lần này thì PSman không còn trụ để mà ôm nữa. Ý anh là tôi này em giáo thì không được như ADC nên là có lẽ là không nên sử dụng ma tính đúng không? Tôi tin đây là pha bóng vào đến từ ở đây thì Khiên lại một lần nữa bị bắt rồi và Khiên quá yếu ở thời điểm này. Đến từ Flash thì đúng hơn, và tiếp tục là một cú giáo chính xác.
Khiên lại một lần nữa bay màu. Ara đang cố gắng bắn nhưng hãy nhìn đạt còi bật lên chiêu cuối và không thấm tháp gì so với những mũi tên mà Ara bắn ra. Ở đây thì Xuân Bách vẫn đánh cực kỳ hay. Sứ mệnh cứu thế shutdown được Xuân Bách, đó là Ara. Ara đang phản công ra nhưng dòng tiên phong vẫn đang liên tục nhổ vào trụ. Tiếp tục là một tên lính. ADC khá thấp máu và anh ấy đang lùi về. Đạt còi cùng Eli cũng đang lùi về. Nếu như Pháp quyết tâm hơn trong tình huống vừa rồi thì tôi tin rằng họ sẽ có đầy đủ cái trận đấu này. Nhưng đây là Eli bị bắt lại. Eli đã nằm xuống nhưng Oppa cũng nằm xuống theo. Ara đang gặp nguy hiểm. Ara sẽ bị bắn chết trong tình huống này. ADC thì sao? ADC đã bị hạ gục, đạt còi đã hạ gục được Ara. Với việc Van Hên là một chất tướng cực kỳ khó chịu trong giao tranh. Đây là cú một và Oppa bị giữ lại trong tình huống này. Có lẽ là Mocha ZD Esports muốn đợi Ara có cho mình giáp hộ mệnh nhưng Proi không muốn làm điều đó. Akashi đi đầu, Khiên cũng băng lên, ADC tắt máu. Ara đã bắn gây được Proi. Akashi hạ gục ADC và đây là những bước phản công đến từ Mocha ZD Esports. Đạt còi bật lên hạt giống sinh mệnh, chống chịu được rất lâu nhưng đây là 4 đánh 1 và đạt còi liệu có một pha thoát về thần kỳ nào nữa không? Eli muốn backdoor nhưng Akashi và Ara đã quay trở lại. Xuân Bách bị Ara bắn gục. Wow, và 4 điểm sơ. Wow, đập một rất hay. Và Khiên mổ thẳng vào Xuân Bách. Xuân Bách bay màu và đây là cơ hội dành cho Mocha ZD Esports. Nhưng Khiên cũng nằm lại rồi. Địa giam được gạt ra. Đạt còi có hạt giống sinh mệnh và Oppa cũng không còn trên bản đồ nữa. Ara cùng với những người đồng đội của mình đang ở trong tầm nguy hiểm khi mà ADC đang được bắn và Ara mất đi giáp hộ mệnh. Tỉnh lại, không còn Ara nữa và cũng không còn Mocha ZD Esports. Rõ ràng là PSP đã sai khi để cho hai con lính nó bị thoát đi và trận đấu này thuộc về Pháp. Team Fast đã giành chiến thắng thêm một trận đấu vô cùng căng thẳng giữa hai đội tuyển. Nhưng những người đã bản lĩnh hơn, những người đã tận dụng thời cơ một cách triệt để hơn lại một lần nữa là Team Fast. Và với đội hình của hai bên như thế này thì chúng ta cùng chờ xem một trận đấu sẽ rất hấp dẫn này. Một trận đấu sẽ rất hấp dẫn này. Ara có một con bài mà anh ta cũng đã làm rất tốt ở trong kèo đối đầu với Pháp TV. Đó là Florentino, còn PSman thì anh ta là vô địch solo Yena. Mạnh của Alexander đây là Akashi. Akashi muốn tạo ra đột biến bằng cách hạ gục Proi nhưng Proi tốc biến đi một cách cực kỳ thông minh và sau đó là sứ mệnh cứu thế đến từ đạt còi nữa. Akashi đã phải trả giá những con bùa xanh thì nó nằm dưới chân của PSman. Chất tướng của King Grot là một chất tướng không thể ăn nổi so với Florentino. Ở giai đoạn đầu của trận đấu thực sự là như vậy, không có gì để ôi đây là một cú chiêu cuối không thành công của Ara nhưng sau đó thì lại là những tình huống tung hoa chuẩn xác. Xuân Bách đã phải lên bảng điểm số và đây là ép trụ Proi. Akashi lần này liệu anh ấy có đạt được mục đích của mình hay không? Đây cú đá cuối cùng không chính xác nhưng PSman đã có điểm hạ gục của ADC. Nó rất bất ngờ vượt lên đến con số tận 1.500 tiền. Xuân Bách quá đơn độc nhưng anh ấy có quả cầu băng xương đang câu được khá nhiều thời gian và Xuân Bách có thêm sứ mệnh cứu thế đến từ những người đồng đội của mình nữa nhưng cuối cùng PSman vẫn hạ gục anh ấy. Ara bị xích lại nhưng Ara vẫn đang thoát về. Khiên cũng đang có được những cái bụi để tạo ra một lượng sát thương lớn cho bên phía của Eli nhưng Ara không được rồi. Ara hơi khó trong tình huống này rồi, lên quá cao mất đi phù hiệu tử thần. Bây giờ thì Oppa mới lên, Khiên bây giờ cũng mới lên, Akashi đang rình rập ở trong bụi. Có lẽ đó là một tình huống mà Oppa hơi vội hoặc anh ta hơi chậm bắt rồi và đây là Akashi. Akashi băng vào sau đó thì thoát ra được mặc dù anh ta đã phải nhận những hit bắn đến từ trụ. Và ở đây thì PSman muốn cản vào vị trí của Xuân Bách. Đã hạ gục được Proi, đó là PSman. Sau đó thì ADC liên tiếp bắn vào hai thành viên của team Pháp và có vẻ những cái trụ này sẽ được lấy đến từ bên phía của Mocha ZD Esports. Tình huống chọn mục tiêu vừa rồi, Ara lại một lần nữa băng vào rất sâu và lần này thì cũng giống như lần gần đây nhất, Ara đã không thể thoát về được. Khiên thường xuyên đứng được ở xa hơn và giữ được tầm bắn và hoàn toàn có thể bắn thoải mái ở trong trận đấu này. Anh ta phải vượt qua phòng tuyến của đối phương để đến với phòng tuyến sau hơn. Proi xuất hiện đồng nghĩa với việc Ara sẽ phải nằm lại một lần nữa. Bởi vì đó là ngục tù vĩnh hằng và đó là 3 thành viên bên phía team Fast đánh vào vị trí của Ara một lần nữa. Bây giờ thì Akashi của Oppa mới tới và Akashi bị giữ lại trong tình huống này. ADC đến nhưng Akashi đang lùi ra. Akashi không lùi được trong tình huống này. Akashi không thể lùi được nhưng ở phía trong thì Xuân Bách cũng là tương tự. PSman vẫn đang càn vào vị trí của Khiên, còn ADC đang đánh thẳng mặt vào Khiên. Khiên đã mất đi cho mình phù hiệu tử thần. Phân đổ giáp đến từ đạt còi. Khiên đã nằm lại trong pha giao tranh này. PSman quay trở lại muốn hạ gục ADC không còn chiêu cuối. Anh ta đâm thẳng vào và anh ta làm được điều đó một cách rất dễ dàng. Ở thời điểm này với lượng kinh tế lớn thì PSman có thể làm được điều đó. Eli chưa khỏe đến vậy. Eli băng vào trụ nhận rất nhiều huyết đánh. PSman lại không chọn Eli mà băng thẳng vào Xuân Bách. Xuân Bách sử dụng tốc biến. PSman đang hơi cô đơn và PSman đã nằm lại mất rồi. Trong khi bây giờ thì các thành viên còn lại của Mocha ZD Esports mới bắt đầu băng lên. Lần này thì Ara không bị Aester bắt vào nữa. Và 2 điểm hạ gục là những gì mà Mocha ZD Esports có được khi họ để mất đi PSman. Thực ra thì tôi đang thích đội hình của Mocha ZD Esports hơn bởi họ còn có cả một ANFT có thể đẩy văng Proi ra nữa. Đây là ANFT. Một tình huống sử dụng chiêu cuối rất hay đến từ Oppa và Ara đang băng vào. Sứ mệnh cứu thế được sử dụng.
nhưng nó quá chậm. Voi đã bị hạ gục rồi. Ara vẫn đang tiếp tục tiến lên. Giống như cái cách mà team Phát làm được đúng không? Đây là pha băng vào đến từ VSM, ngay lập tức VSM băng ra, Ara băng vào. Ara có rất nhiều giáp ảo nhưng anh ta lùi ra để tránh đi. Bây giờ thì team Fast muốn đánh bật lại và có sứ mệnh cứu thế được sử dụng. Eli đang càn lên chén lưng tụ vào người của Khiên. Khiên đã tìm cho mình cái bụi nhưng nó là không kịp nữa rồi. Khi mà Eli có một cái bóng tỏa sáng, Eli vẫn đang rất khỏe. Akashi, PSman, Oppa và Ara đang vừa đánh vừa lùi. PSman vẫn quyết định băng vào. Eli mất đi khá nhiều máu nhưng sau đó thì anh ta lướt đi quay trở lại với người đồng đội của mình. PSman bị xích lại ở trong cái trụ và mất đi rất nhiều máu. Đó là PSman như thế, nhưng PSman đang thoát ra được. Trong khi đó thì Oppa đang hỗ trợ những người đồng đội của mình. Ara càn lên và ép góc tất cả các thành viên bên phía team Fast còn lại, đẩy lui họ về. Đặt coi không còn nửa cây máu như tôi định nói nữa, mà anh ấy đã không còn ở trong pha giao tranh này nữa rồi. Trong khi đó Khiên đang bị bắt lại bởi ngục tù Vĩnh Hằng, nhưng ngục tù lại một lần nữa nó không phải là Vĩnh Hằng, và vì thế mà Khiên đã bắn gục đi giáp hộ mệnh của Eli. Và khi Eli tỉnh lại thì cũng không còn Eli nữa, nhưng ADC đang muốn backdoor. Akashi đã quay ngược trở về, PSman cũng đã quay ngược trở về. Như vậy là chỉ có một đường lính siêu cấp dành cho team Fast mà thôi. Khiên đang ở trong vòng nguy hiểm, Ara cũng tương tự. ADC đến, Ara đã bị hạ gục và Khiên đang có trong cái bụi, nhưng Khiên vẫn đang chạy được. Akashi tới, Akashi vẫn chưa thể lấy đi được giáp hộ mệnh của ADC. Và ADC vẫn tiếp tục là con bài rất nguy hiểm của team Phát ở trong một tình huống mà anh ta backdoor rất hay. Khiên quay trở lại, anh ấy đang bắn rất nhiều vào người của Xuân Bách. Xuân Bách sẽ phải nằm lại trong pha này, chưa kịp có sứ mệnh cứu thế đến từ đặt coi. Đáp hồi sinh đến từ PSM và PSM vẫn còn sống trên bản đồ. Đó là bộ đánh ADC bị giữ lại. ADC mất giáp hộ mệnh. Rất quyết đoán, đó là Oppa cùng với Akashi. Và chỉ còn lại một mình đặt coi mà thôi. Eli 2 giây nữa là đã ra đời rồi. ADC đã bị hạ gục. Eli thì sao? Eli phải bỏ cái trụ này. Đang là 4 đánh 2. Chúng ta sẽ cùng đến với thời khắc quan trọng nhất của trận thi đấu này. Eli lao ra. Chỉ cần Khiên không bị chạm vào thì có thể là chiến thắng dành cho Mocha ZD Esports. Không còn Eli nữa, và một mình đặt coi không thể ngăn cản các thành viên của bên phía Mocha ZD Esports lấy đi bàn thắng thứ 2 của họ trong cuộc đối đầu này. Và tỷ số của trận thi đấu được rút ngắn xuống 3-2 dành cho bên phía của Mocha ZD Esports. Và trận thi đấu này thì anh ta không có quyền thi đấu tệ được nữa, bởi những người đồng đội của anh ta cũng đã bị đẩy vào phía chân tường rồi. Tỷ số ở thời điểm hiện tại đang là 3-2 và chỉ cần một ván thắng nữa thôi thì chiếc vé SEA Games sẽ đến với Flash. Nhưng khoảng thời gian mà Van Hen có thể làm mưa làm gió cũng sẽ chỉ còn đâu đó khoảng 5-7 phút nữa thôi. Còn thời điểm cuối trận sẽ là thời điểm của Laurien và Violet. Đây là cú sấy đầu tiên đến từ Akashi ở cứ trụ đường dưới và có vẻ như Đạt Còi đang gặp nguy hiểm. Đạt Còi chống chịu được rất lâu và Xuân Bách cũng đã tới rồi. Pha tấn công của bên phía một không thành công. Ở đây thì Eli đang vấp phải Khiên và cả PSman nữa, và chiến công đầu dành cho Mocha ZD Esports. Xuân Bách và PSman phải lùi về. Xuân Bách né được hầu hết sát thương đến từ vị trí của Akashi. Đây là ADC. Đây là một pha đánh giáp lá cà, và như tôi nói thì Khiên sẽ là người có lợi thế hơn so với ADC trong những pha càn lên. Chiếc cuối tới từ Oppa, ADC đã bị hạ gục rồi. Voi quá đơn độc và 2 điểm hạ gục liên tiếp dành cho bên phía của Mocha ZD Esports, và phần thưởng dành cho họ sẽ là cái trụ đầu tiên. Đó là bình luận ma quái được xảy ra đến từ Akashi, bật lên đại phán xét và muốn giao tranh. Luyện ngục nhảy vào tới từ Đạt Còi, hất tung được khá nhiều người, nhưng Ara đã bắn gục được Eli rồi. Xuân Bách mất đi quả cầu băng xương, và khi mà hết quả cầu băng xương thì cả Xuân Bách và cả Đạt Còi đều nằm lại. Đây là 3 điểm hạ gục, trong đó có double kill của Ara. Băng thẳng vào, nhưng khi hết đi vùng diệt quỷ thì liệu PSman có phải nằm lại không? Đây, PSman chưa nằm lại. Chiếc cuối tới từ Oppa, Khiên đã thoát ra khỏi tầm an toàn. Luyện ngục hất tung 2 người yếu máu đến từ Đạt Còi, cú quỷ kiếm chưa hạ gục được ai của Đạt Còi. Khiên quay trở lại xả sát thương, giấy đến từ Akashi. Oppa vẫn quá cứng cáp giữa các thành viên bên phía của team Flash, và đó là một tình huống quá đáng tiếc cho Đạt Còi. Oppa vẫn còn sống. Rõ ràng là trận thi đấu này đang được rất ủng hộ đến từ Mocha ZD Esports. Một tình huống phải nói là may mắn dành cho họ. Đó là đều chân chặn với nhau ở khoảng 9.000 tiền. Eli gặp nguy hiểm. Eli là hy vọng của bên phía team Flash với hơn 9.000 tiền, nhưng Eli nằm lại rồi. Xuân Bách bật lên đài phán xét, đang cố gắng quẩy. PSman chưa bị hạ gục, băng vào đến từ Oppa. Khiên đè vào vị trí của Poi. Khiên đang hơi đơn độc một chút lại rồi, và rõ ràng đây là một pha giao tranh mà bên phía của Flash có thể đánh được. Đã có Ellen gục ép tốc đến từ Đạt Còi, đồng nghĩa với việc Flash có thể tràn lên. Họ có 5 thành viên, không có 4 thành viên, và họ hạ gục được thêm một thành viên nữa. Một tình huống sấy đến từ Akashi khiến cho tất cả các thành viên của Flash phải lùi về, nhưng họ đã có được thêm cho mình 3 mạng hạ gục trong tình huống vừa rồi. Và với PSman thì anh ta đã bị bắt lại một cách rất đau trong tình huống này. PSman không thể tỉnh lại được nữa. Oppa đang bị đẩy đi ra khỏi vùng chiêu cuối của mình. Eli và ADC đang tiến lên. Team Flash phản công vô cùng mạnh mẽ, và lại thêm một lần nữa họ có được 2 điểm hạ gục của đối phương rồi.
Ở đây là PSN đang đánh rồi. băng xuống và đang vòng một đánh. đó là Khiên. Đây là tiếng ép đánh đến từ Mocha ZD Esports và ADC mất đi giáp bộ mạnh rồi và tỉnh lại không còn ADC nữa. Cơ hội chiến thắng đang được mở ra với Mocha ZD Esports. Eli cố gắng quẩy giữa 4 thành viên bên phía của Mocha ZD Esports nhưng anh ta không thể làm được điều đó. Một tình huống mà rõ ràng là Mocha ZD Esports đã làm quá hay và họ đang còn đủ 5 thành viên. Khiên vẫn còn ra bộ mạnh và anh ta đợi cho những người đồng đội của mình đến. Xuân Bách còn quẩy được nước không? Xuân Bách còn đang quẩy nhưng anh ta không còn quá nhiều máu nữa. Xuân Bách lùi ra và anh ta có thể sẽ bị hạ gục. Và sẽ có sân bay và 3 người nằm trên bảng đếm số. Liệu Coi cùng với Xuân Bách có là đủ hay không? Khi mà Mocha ZD Esports đang rất quyết tâm. Ara đang bắn vào trụ, Khiên cũng đang cố gắng bắn vào trụ, Xuân Bách đang cố gắng phòng ngự. Xuân Bách Hạ gục rồi. Và đó là chiến thắng dành cho Mocha ZD Esports. Đến thời điểm này vẫn còn Bandu anh Tùng ạ. Chúng ta quên mất rằng là Bandu có lẽ nó nên được lấy ở trong sự lựa chọn đầu tiên, nhưng nó sẽ hoàn thiện lại đội hình của Team Fast một cách vô cùng mạnh mẽ. Rõ ràng là ở ván thi đấu thứ 7 này, nơi mà luật cấm chọn quốc tế không còn ý nghĩa nữa, thì cả hai đội tuyển sẽ có cho mình được một đội hình ưng ý nhất mà thôi, và nó sẽ khiến cho trận chung kết của chúng ta đáng xem hơn rất nhiều, không ngán ngại gì so với Team God của Eli cả. Nhưng đây là một tình huống mà đặt còi muốn bọc đầu trong pha mà 3 thành viên bên phía Mocha ZD Esports tấn công vào bùa xanh của ADC. Team Fast đang có nhiều người hơn, Ara đang nằm trong tầm nguy hiểm và Ara là chiến công đầu. Team Fast có được chiến công thứ hai, nó là Oppa. Akashi đẩy ngược đặt còi về phía phân trụ của mình nhưng đặt còi quá trâu và lại đẩy rất tốt đến từ bên phía của Akashi nhưng vẫn chưa thể hạ gục được đặt còi. Đang ở rất gần đây và có vẻ như là Ara không biết điều này. ADC băng vào và ngay lập tức Ara bay màu. Và đó là một pha ám sát quá nhanh và nguy hiểm đến từ ADC sau một lần câu kéo đến từ đàn còi mà thôi. Nhưng Khiên thì không hiểu ý chăng? Không, Khiên đã hiểu ý, Khiên đặt ra cho mình cú choáng nhưng nó không trúng vào Eli. Eli ngay lập tức phải bật chiêu cuối, bởi nếu như không thì Khiên có thể giữ anh ta lại. Dồn cả 5 người xuống, đó là ý đồ của Mocha ZD Esports nhưng có vẻ như nó lại vẫn chưa được thực hiện thành công. PSN bị giữ lại, địa giam được thả ra nhưng nó giam lại được PSman. Oppa đã mất đi chiếc cuối sóng ngầm, PSman đang gặp nguy hiểm nhưng Voi cũng thất máu. ADC hạ gục được Oppa nhưng anh ấy cũng không có được một lượng máu quá rồi sao? Eli tiếp tục càn lên, PSman vẫn sống. Wow, mà đồng đội của anh ta nuôi được thì anh ta vẫn có quyền để có thể hy vọng vào giai đoạn cuối trận. Còn đây là PSman đối đầu với anh ta là Eli. Ở thời điểm này thì rõ ràng là Yena không thể nào đánh lại King God được nữa và PSman đang gặp nguy hiểm về mặt tính mạng. Eli có pha solo kill thành công. Đặt coi thì không gặp nguy hiểm bởi Akashi đã không có cú vòng. ADC muốn băng thẳng vào Ara nhưng chưa phải là một quyết định chính xác. Xuân Bách mất quá nhiều máu và đặt coi có vẻ như sẽ là người phải nằm lại. Ara có được một điểm hạ gục rất cần thiết dành cho anh ta. Eli quá đơn độc, Eli cũng đang tới đây. Voi sẽ nằm lại trước hay là ai? Double kill dành cho Ara. ADC đang quạt rất tuyệt vời, đó là Eli. ADC băng vào nhưng chưa chọn được mục tiêu phù hợp. Và Eli không thể nào câu kéo quá lâu đến như vậy. Eli lao vào rất dũng mãnh và anh ta đang chém vào Ara nhưng Ara đã thoát ra được một vị trí an toàn. Eli quay trở lại với những người đồng đội của mình, anh ấy đang có rất mạnh ở trên người. Akashi băng vào, đặt coi quẩy rất nhiệt, đặt coi bị câm lặng bởi Bestman. ADC băng vào, đặt coi bị nằm xuống. ADC đang thoát về nhưng quá nhiều sát thương, quá nhiều sát thương đến từ Khiên. 5 đánh 3 và Voi cũng không lùi về được trong tình huống này. Voi sử dụng địa giam nhưng anh ta chỉ giam lại được một thành viên và anh ta cũng sẽ đi bụi trong tình huống này. Sẽ là đi bụi mặc dù sẽ câu thêm được rất nhiều thời gian. Xuân Bách và Eli đang phòng ngự ở trong cứ điểm cuối cùng của bên phía Team Fast. Eli bắt đầu tràn ra, Eli bắt đầu càn nhưng Eli mất đi giáp hộ mạnh rồi. Xuân Bách sẽ phải nhìn người đồng đội của mình nằm lại và Mocha ZD Esports họ còn đủ cả 5 người và họ sẽ đại diện cho Việt Nam tham dự SEA Games 30.